Xin chào các quý vị. Xin chào các quý vị. Cảm ơn các quý vị đang xem bài thuốc đông y gia truyền này trên kênh YouTube của tôi có tên là Dr. Đỗ Nguyên Thiêu Official. Thưa các quý vị, cụ tổ 19 đời của tôi là Đại y Thiền sư Tuệ Tĩnh, tên thật là Nguyễn Bá Tĩnh. Phần lớn cháu chắt của cụ đều theo gương cụ làm nghề y. Nhưng trong thời gian đất nước loạn lạc, Trịnh Nguyễn phân tranh, ông cha chúng tôi muốn là quan chức trong ngành y thì phải đổi họ Nguyễn sang họ Đỗ để không bị chúa Trịnh chu di tam tộc, và đã chuyển họ Nguyễn thành tên lót để ghi nhớ dòng họ của mình. Nhưng trong thời Pháp thuộc, do giấy khai sinh bằng tiếng Pháp không có dấu như tiếng Việt, nên chữ Nguyễn thành chữ Nguyên. Sau cụ tổ Tuệ Tĩnh, anh tôi, bác sĩ, tiến sĩ, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Đỗ Nguyên Phương là tấm gương sáng cho tôi, là động lực giúp tôi kiên trì học tập y lý phương Đông cho đến khi nhắm mắt xuôi tay. Tôi xin cố gắng đem lại niềm vui và sức khỏe cho các quý vị qua những bài thuốc đông y gia truyền của cụ tổ chúng tôi để lại này. Rất mong được các quý vị ủng hộ, nhấn nút đăng ký kênh, giúp đỡ cho tôi, một lương y già 82 tuổi, thêm nghị lực giúp các bệnh nhân sớm thoát khỏi giường bệnh để hưởng hạnh phúc cuộc đời. Bí mật gia truyền thứ 64: Yếu quyết chữa chứng thạch lâm, nghĩa là sỏi thận. Phần 1. Sỏi thận, tiếng Trung là sân chế sĩ, tiếng Anh là kidney stone. Bệnh thường gặp ở phái nam nhiều hơn ở nữ. Nguyên nhân do tiểu quá ít, tạo nên sự đậm đặc của các chất cặn bã lẫn trong nước tiểu. Đến một độ đặc nào đó, các chất này sẽ đặc lại. Bình thường, hàng ngày, mỗi người tiểu từ 1 đến 2 lít. Nếu lượng nước tiểu vì một lý do nào đó không được bài tiết ra, những cặn bã lẫn trong nước tiểu sẽ dần dần đọng lại, tạo thành sạn, sỏi. Vì vậy, những người ít đi tiểu dễ bị kết sạn. Sỏi thận là các tinh thể khoáng trong nước tiểu tích tụ trong thận và đôi khi di chuyển đến niệu quản. Chúng có kích thước từ nhỏ như hạt cát đến lớn như quả bóng gôn. Những viên sỏi thận nhỏ hơn thường được thải ra ngoài qua nước tiểu. Nhưng nếu đường kính tăng lên vài mm, chúng có thể làm tắc niệu quản, gây tắc nghẽn nước tiểu và gây đau thắt lưng dữ dội, đôi khi kéo dài đến vùng bụng dưới hoặc háng. Sỏi thận có nhiều nguyên nhân khác với sỏi mật. Các yếu tố rủi ro: mất nước do uống không đủ chất lỏng là yếu tố nguy cơ số 1 dẫn đến hình thành sỏi thận. Béo phì cũng được coi là một yếu tố nguy cơ hàng đầu khác. Ăn quá nhiều protein động vật, natri, đường tinh luyện,
đường fructose, siro ngô có hàm lượng fructose cao, oxalat, nước ép bưởi và nước táo có thể làm tăng nguy cơ hình thành sỏi thận. Triệu chứng: hầu hết bệnh nhân bị sỏi thận không có triệu chứng, trừ khi sỏi rơi từ thận xuống niệu quản và làm tắc nghẽn nước tiểu trong niệu quản. Các triệu chứng thường gặp bao gồm đau thắt lưng, đổ mồ hôi đêm, chóng mặt, buồn nôn. Do áp lực trong thận tăng lên, ảnh hưởng đến phản ứng đường tiêu hóa. Rồi khó chịu, đau bụng, tiểu máu, vân vân. Cơn đau quặn thận cấp tính thường khiến người bệnh đau khổ. Có người cho rằng đó là cơn đau khó chịu nhất. Đôi khi, bệnh nhân không hề đau đớn mà chỉ có tiểu máu hoặc lượng máu ra quá ít đến mức không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Hầu hết các cuộc kiểm tra sức khỏe bao gồm xét nghiệm nước tiểu và kiểm tra bằng kính hiển vi cận sau khi ly tâm nước tiểu. Nếu thấy số lượng hồng cầu quá nhiều, đó là dấu hiệu của bệnh tiểu máu, đôi khi là dấu hiệu sớm của sỏi thận. Phòng bệnh: để ngăn ngừa sỏi thận, chế độ ăn uống và thuốc Tây y và Đông y được áp dụng để giảm bớt gánh nặng cho thận trong việc bài tiết chất thải. 1. Uống đủ nước, khoảng từ 2 đến 2,5 lít mỗi ngày. Bất kể thành phần của sỏi như thế nào, uống nhiều nước sẽ làm loãng nước tiểu, ngăn ngừa hình thành sỏi và có tác dụng đẩy nhanh quá trình đào thải nước tiểu. Ngoại lệ bệnh nhân suy thận mãn tính, tức là bị ure huyết và suy tim thì phải kiểm soát lượng nước trong cơ thể, nên được bác sĩ hướng dẫn uống lượng nước thích hợp. Thứ hai là tránh ăn quá nhiều chất đạm, nitơ và natri, đồng thời không ăn thức ăn quá mặn. Thứ ba, ăn ít thực phẩm giàu axit oxalic như là rau bina, trà đặc, cà phê đặc, vân vân. 4. Nên tiêu thụ đủ canxi. Hiện tại không có đủ bằng chứng cho thấy việc bổ sung canxi làm tăng nguy cơ hình thành sỏi. Vì vậy, chỉ cần làm theo khuyến nghị của Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ, FDA. Thứ năm, kali citrate giúp ngăn ngừa sự lắng đọng canxi oxalate. Nước ép bưởi chứa kali citrate có thể ức chế sự hình thành sỏi. Thứ sáu, các loại thuốc khác của Tây y như thuốc lợi tiểu thiazid và allopurinol để điều trị bệnh gút cũng có tác dụng ngăn ngừa hình thành sỏi. Không chỉ vì nó là thuốc lợi tiểu, mà còn vì nó làm giảm hàm lượng canxi trong nước tiểu. Nhưng chủ yếu phụ thuộc vào thành phần và nguyên nhân hình thành sỏi của người bệnh. 7 là phải vận động, nhưng mà vừa phải thôi. Có thể giúp thải những viên sỏi nhỏ ra ngoài. Nhưng đừng ép bản thân tập những bài tập quá vất vả và vượt quá khả năng thể chất của bạn. 8.
Các loại thực phẩm gây tranh cãi như là rượu, bia có tác dụng lợi tiểu nhưng có thể đẩy nhanh quá trình hình thành sỏi. Nước soda có tính axit yếu, chứa nhóm phosphat. Cà phê tuy đều có tác dụng lợi tiểu nhưng thực chất làm tăng lượng canxi trong nước tiểu. Sử dụng quá nhiều có thể gây mất nước ở bệnh nhân sỏi thận và đẩy nhanh quá trình hình thành sỏi. Tuy nhiên, có một số nghiên cứu cho thấy những người uống rượu lâu dài có tỷ lệ hình thành sỏi thấp hơn và hiệu quả dường như tốt hơn so với việc chỉ uống nhiều nước hơn. 9. Chế độ ăn giàu protein cũng có thể thúc đẩy sự hình thành sỏi. Vì protein động vật trở nên có tính axit sau khi phân hủy và cơ thể cần phải lấy canxi trong xương để cân bằng độ pH. Khi máu đi qua thận và lọc chất thải, thận sẽ hấp thụ canxi trở lại. Do đó, bạn càng ăn nhiều thịt thì càng có nhiều canxi trong thận. Theo thời gian, lượng canxi này nếu không được loại bỏ sẽ ngưng tụ thành sỏi. Một trong những biện pháp đối phó đơn giản nhất là ăn chay. Giảm lượng protein động vật nạp vào. Người Việt Nam bị sỏi tiết niệu thuộc nhóm cao trên thế giới, nằm trong vành đai sỏi của thế giới. Thư viện Y học Quốc gia Mỹ ước tính 1% đến 13% dân số thế giới mắc sỏi tiết niệu. Tỷ lệ này ở châu Á là 1% đến 19,1%. Người dân các nước Đông Nam Á, Tây Á, Nam Á có tỷ lệ bị sỏi cao nhất thế giới, từ 5% đến 19,1%. Trong khi người dân ở Đông Á và Bắc Á chỉ có 1% đến 8% bị sỏi thôi. Sỏi tiết niệu hình thành do sự kết tinh tự nhiên của các tinh thể vô cơ trong nước tiểu. Sỏi tiết niệu có thể gặp ở bất kỳ vị trí nào trong đường tiểu như thận, tức là sỏi thận, niệu quản, tức là sỏi niệu quản, bàng quang, đó là sỏi bàng quang, và niệu đạo, sỏi niệu đạo đấy. 5 yếu tố nguy cơ gây sỏi tiết niệu. Thứ nhất, thói quen uống ít nước, ăn mặn. Việt Nam thuộc vùng nhiệt đới, thời tiết nắng nóng nhiều, nhất là ở miền Nam, miền Trung. Lượng nước mất qua hơi thở, qua mồ hôi, qua nước tiểu thường nhiều hơn lượng nước mỗi ngày đưa vào cơ thể. Do đó, cơ thể thiếu nước, làm lượng nước tiểu ít, nước tiểu bị cô đặc, tạo điều kiện thuận lợi cho các tinh thể trong nước tiểu kết tinh thành sỏi. Người Việt chúng ta có thói quen ăn mặn với các món kho, xào, khô, muối chua, mắm, vân vân. Ăn mặn khiến trong nước tiểu có nhiều muối, dễ kết tinh thành sỏi. Dùng quá nhiều chất bổ sung như canxi, vitamin C hoặc D, hoặc thường xuyên ăn thịt, nội tạng động vật, hải sản, vân vân cũng gây ra sỏi. 2. Chất lượng nước. Nguồn nước tự nhiên ở các vùng gần núi đã vôi,
chứa nhiều khoáng chất, nhất là canxi. Dù nước được xử lý lọc nhưng không khử hết được vôi và các khoáng chất này, gây ra sỏi tiết niệu, sỏi thận. Người dân các vùng có núi đá vôi thường được khuyến cáo tránh dùng nước giếng đun sôi để nguội, mà nên dùng nước máy đã qua thiết bị lọc. Thứ ba, nhiễm trùng tiết niệu. Người Việt bị nhiễm trùng đường tiểu khá nhiều. Tình trạng nhiễm trùng đường tiểu, đặc biệt ở người nhiễm trùng tái phát, mãn tính, làm phân hóa ure và gây ra tính kiềm trong nước tiểu, gián tiếp tạo ra sỏi. Nhiễm trùng và viêm niêm mạc niệu quản, niệu đạo, bàng quang dễ gây lắng đọng canxi, oxalat, dẫn tới hình thành sỏi. Nhiễm trùng tiết niệu gây tổn thương tế bào thận. Một vòng lặp đi lặp lại xảy ra khi sỏi tiết niệu hình thành. Sỏi tiết niệu dễ gây tác dụng ngược, khiến hệ tiết niệu bị nhiễm trùng mãn tính. 4 là do các bệnh khác. Các bệnh về rối loạn chuyển hóa, gây dư thừa và lắng đọng các chất canxi, axit uric, cystine trong nước tiểu và hệ tiết niệu cũng dễ hình thành và tái phát sỏi. Dị dạng đường tiết niệu bẩm sinh, hẹp niệu quản, bệnh thần kinh bàng quang, bệnh phì đại tiến tiền liệt, khiến nước tiểu ứ đọng trong bàng quang, thận. Bệnh huyết áp cao, béo phì, ít vận động cũng dễ tạo sỏi tiết niệu. Người phải cắt bỏ một đoạn ruột dài cũng có nguy cơ khó hấp thu nước, chất điện giải, canxi, dễ hình thành sỏi. Thứ 5 là cơ địa đặc biệt. Khoảng 15% đến 20% trường hợp có sỏi thận hai bên trong tổng số người bị sỏi thận. Những người này có cơ địa đặc biệt, dễ hình thành sỏi và tái phát sỏi, dù tuân thủ chỉ định điều trị và phòng bệnh của bác sĩ. Đa số sỏi tiết niệu có tính chất gia đình. Thực tế, những người sống cùng nhà như cha mẹ, anh chị em, nếu một người có sỏi thì những người khác cũng dễ bị có sỏi hơn, do lối sống và thói quen ăn uống của các thành viên trong gia đình thường giống nhau. Sỏi cystine là loại sỏi có đặc tính di truyền rõ ràng. Loại sỏi này xuất hiện ở người trẻ, tạo thành sỏi san hô, cứng, không cản quang và dễ tái phát. Cảm ơn các quý vị đã xem bài Bí mật gia truyền 64 phần 1 này. Rất mong được các quý vị ủng hộ, nhấn nút đăng ký kênh, giúp đỡ cho tôi, một lương y già 82 tuổi, thêm nghị lực giúp các bệnh nhân sớm thoát khỏi giường bệnh để hưởng hạnh phúc cuộc đời. Xin chào tạm biệt.